Một vụ tin và sống xin kính chào quý vị. Xin kính mời quý vị nghe bài thơ Sức mới. Những kẻ trai trẻ cũng phải mỏi mòn mệt nhọc, người trai tráng cũng phải vấp ngã, nhưng ai trông đợi Đức Giê-hô-va thì chắc được sức mới, cất cánh bay cao như chim ưng, chạy mà không mệt nhọc, đi mà không mòn mỏi. Ê-sai đoạn 40 câu 30-31. Khi tổ phụ của loài người phạm tội thì trần gian không còn chốn địa đàng, rồi từ đó cuộc sống lắm gian nan, đầy áp lực, nhiêu khê và khốn khó. Những trai trẻ với sức mình vốn có cũng mệt nhoài và vấp ngã mà thôi. Kiếp nhân sinh số phận Chúa định rồi, đời ngắn ngủi và muôn vàng khốn khổ. Trong cuộc sống nan đề nhiều vô số, chọn đương đầu hay chán nản buông tay, nương cậy nơi sức mới Chúa mỗi ngày, và nhận biết sức con người có hạn, những áp lực bào mòn qua năm tháng, khiến tâm linh cũng héo úa xả rời, như Eli cũng từng có một thời, cũng yếu đuối nản lòng xin được chết. Chúa biết ông sức mỏi mòn vì mệt, ban cho ông thêm sức mới của Ngài. Nhờ sức Chúa ông khỏe mạnh dẻo dai, đi một mạch 40 ngày đêm chẳng. Nhắc đến Gióp, một con người ngay thẳng, cũng có lần than vãn với Chúa rằng mạng sống ông trong tay Chúa toàn năng, nhưng không thấy phước hạnh nào đâu cả. Vua David cũng âu sầu khôn tả khi đối đầu những vật cản vô hình. Nhờ sức Chúa, Ngài là đấng công minh, nâng ông vượt những bức tường ngăn cản, những bức tường của đau thương chán nản, của tai ương mất mát đến ngã lòng, hay cuộc đời mãi vất vả long đong. Đến với Chúa, Ngài ban thêm năng lực, Thánh Phao-lô nhờ đấng ban thêm sức, mới hoàn thành những công việc Ngài trao. Chẳng tường thành hay ngọn núi non nào ngăn cản được khi ông nhờ sức Chúa. Hãy nhìn xem mặt trời tuôn tua tủa, 200.000 năng lượng trong một giây. Trong danh Cha nguồn năng lượng dẫy đầy, Ngài là đấng tạo nên trời và đất. Đến với Ngài bằng chính con người thật, trao cho Ngài những yếu đuối bất an, trong đời Chúa dẫu sức kiệt hơi tàn, chắc chắn được Ngài ban cho sức mới. Đường tâm linh cứ vững vàng đi tới, như chim ưng tung cánh giữa trời cao, chạy mà không thấy mệt nhọc chút nào, đi đi mãi mà không hề mòn mỏi. Ngô Quang Minh.